Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 4, sau khi quái vật xuất hiện, đã có rất nhiều người bị nó bắt đi. Thế nhưng đang trong lúc truy đuổi, nó lại đột nhiên cất lên tiếng gầm rồi biến mất. Còn mọi người, sau khi con quái vật kia đột nhiên biến mất, mọi người cố gắng chạy thật xa, sau đó mới dừng lại. Lúc này, sau một hồi chạy trốn, Diệp Phàm cùng Bằng Bác quay đầu nhìn lại thì thấy mọi người đã kiệt sức. Bởi vậy, họ đã liền ngã xuống và nằm rạp xuống mặt đất, trên nét mặt tràn đầy sự sợ hãi, cùng với đó là mệt mỏi. Còn Diệp Phàm cùng Bằng Bác, hai người nhanh chóng tiến về phía hồ nước bị chớp mắt và rửa mặt mũi chân tay và gạt đi những bụi bẩn. Thế nhưng ở phía xa, con quái vật khi trước lại đột nhiên xuất hiện, sau đó im lặng dần dần tiến tới trước mặt mọi người. Lúc này, khi thấy mặt nước dao động, Diệp Phàm cùng Bằng Bác cũng giật mình. Tuy nhiên, ngay khi họ phát hiện ra, ở dưới mặt nước, con quái vật kia đã liềm phóng người lên và lao về phía mọi người tấn công một lần nữa. Bởi vậy, tất cả đã ngay lập tức phải quay đầu bỏ chạy. Giờ khắc này đây, không ai dám quay đầu lại, tất cả đều dùng tốc độ nhanh nhất để chạy thoát khỏi sự truy đuổi của quái vật. Thế nhưng, sau một hồi chạy trốn, rốt cuộc cũng có người chậm hơn và bị con quái vật kia bắt lại, sau đó tha xuống hang ổ của nó. Sau đó, con quái vật kia lại tiếp tục truy đuổi mọi người. Thế nhưng sau một đoạn thời gian, nó lại đột nhiên biến mất như lúc trước. Chứng kiến sự biến mất của nó, mọi người vẫn vô cùng cảnh giác. Thế nhưng, tất cả đã nhanh chóng hội tụ lại. Lúc này, bầu trời đã dần tối. Bởi vậy, mọi người di chuyển vô cùng cẩn thận. Thế nhưng, trong khi mọi người di chuyển, con quái vật kia lại một lần nữa xuất hiện. Sau đó, từ trong bóng tối, nó liền lao ra, sau đó đuổi theo tấn công mọi người vô cùng ráo riết, và mục tiêu của nó chính là Diệp Phàm. Thế nhưng tốc độ của Diệp Phàm là cực nhanh. Trong đêm tối, anh ấy liên tục đu dây và thoát khỏi sự truy sát của con quái vật. Thế nhưng, con quái vật kia vẫn chưa chịu buông tha anh ấy. Không những vậy, cùng lúc đó, từ trên không trung, rất nhiều vụ nổ mang theo hỏa diễm cũng liền phóng xuống. Có thể nói, tình hình lúc này của Diệp Phàm cùng đồng đội là vô cùng nguy hiểm. Trong rừng rậm, mọi người chạy trốn hết sức vất vả, còn con quái thú, nó truy đuổi vô cùng mạnh mẽ, từng cái xúc tu của nó cứ thế lao tới. Giờ khắc này đây, hỏa diễm đầy trời, từng vụ nổ bạo phát, Diệp Phàm cùng Bằng Bác, hai người cứ thế bay đi, thoát khỏi sự truy đuổi của con quái vật. Thế nhưng con quái vật kia lại không buông tha cho hai người bọn họ. Lúc này, nó truy đuổi gắt gao hơn rất nhiều, bởi vậy hai người phải chạy trốn hết sức vất vả. Có thể nói, tình huống hiện tại đã rất nguy hiểm, thế nhưng mọi người không thể làm cách nào để chạy thoát khỏi sự truy đuổi của con quái vật kia. Lúc này, họ chỉ biết mặc cho số phận mà chạy đi mà thôi. Con quái vật kia, cái mồm của nó liên tục há ra, tự như muốn nuốt mọi người lại. Và cuối cùng, sau một hồi chạy trốn vô cùng vất vả, Diệp Phàm cùng Bằng Bác đột nhiên đưa ra một kế hoạch. Sau đó, khi đã bàn bạc xong xuôi, hai người cũng liền thực hiện nó. Nương theo đó, rất nhanh hai người vừa chạy trốn vừa phối hợp. Cuối cùng, cây đèn trên tay Diệp Phàm đột nhiên phát sáng, cầm nó trên tay, anh ấy liền phóng thẳng vào miệng con quái vật kia. Bởi vậy, trúng một đòn này, con quái vật kia liền gầm lên một tiếng giãy giụa, sau đó liền lao nhanh chạy về hang ổ của nó. Trên cái chuyện này, tất cả mừng rỡ, cuối cùng thì họ cũng tấn công được con quái vật kia và khiến nó bỏ chạy. Lúc này, sau khi thoát khỏi sự truy đuổi của con quái vật kia, tất cả mọi người đã một lần nữa hợp lại và di chuyển trong cấm địa. Mọi người chậm rãi tiến về phía trước, mặc dù đã thoát khỏi con quái vật kia, thế nhưng không ai dám chủ quan. Và rốt cuộc, sau một hồi di chuyển, trong bầu trời đêm, một cảnh tượng kỳ lạ lại đột nhiên xuất hiện trước mắt mọi người. Ở phía xa xa kia, có một luồng ánh sáng mang đến cho họ hy vọng. Bởi vậy, sau một hồi bàn luận, mọi người cũng liền tiến tới đó. Trên đường đi, mọi người cùng nhau trò chuyện về những gì đã qua, trong mắt họ cũng tràn ngập sự sợ hãi. Và cuối cùng, rốt cuộc, tất cả mọi người cũng tới được nơi mà mình muốn đến. Nương theo đó, ánh bình minh đã liền xuất hiện trước mắt. Sau đó, một luồng ánh sáng đột nhiên lóe lên, từ phía xa, một vị lão nhân từ phương xa cũng liền xuất hiện trước mắt mọi người. Và kể từ đây, Diệp Phàm cùng mọi người cũng bắt đầu bước vào con đường tu tiên của mình. Liệu rằng anh ấy cùng mọi người sẽ có sự thay đổi gì đây? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Đến đây thì hết tập 6 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.